Một vật thể bay với hình dạng chưa từng xuất hiện trong bất kỳ chương trình UAV công khai nào của Trung Quốc vừa được ghi hình tại căn cứ tuyệt mật Mã Lan. Điều khiến các chuyên gia quốc phòng chú ý không phải kích thước mà là toàn bộ cấu trúc của nó. Thân liền khối không đường nối, cánh cong dạng wing body liền mạch, bề mặt mịn bất thường cho thấy lớp vật liệu tàng hình thế hệ mới. Dưới thân là lớp phủ phản xạ ánh sáng, giúp nó gần như biến mất khi quan sát từ dưới lên. Hệ thống động cơ được giấu sâu trong thân, không tạo điểm nóng hồng ngoại, và luồng khí xả được điều chỉnh để triệt tiêu dấu hiệu nhiệt. Không có phi công, không lộ anten, không để lại tín hiệu nhận dạng. Một nền tảng hoàn toàn bí ẩn, được sinh ra để tiếp cận mục tiêu mà không ai phát hiện. Muốn hiểu rõ bí mật của cỗ máy này, nhớ theo dõi và đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới. Tại căn cứ Mã Lan, một trong những khu vực thử nghiệm quân sự nhạy cảm nhất của Trung Quốc, sự xuất hiện của một vật thể bay khổng lồ đã làm dậy sóng cả giới quan sát quốc tế lẫn nội bộ các diễn đàn quân sự châu Á. Đoạn video ngắn, chất lượng không quá cao nhưng đủ để hé lộ một mẫu máy bay không người lái hoàn toàn khác biệt đã lan truyền trên các nền tảng chỉ trong vài giờ. Điều khiến người xem không thể rời mắt nằm ở hình dáng hung mãnh nhưng tinh giản của nó. Một cấu trúc cánh liền khối dạng cánh bay, mép cánh cong mềm mại nhưng sắc gọn và phần thân gần như hòa vào cánh, tạo nên một tổng thể liền lạc hầu như không có điểm giao giữa các mảng thân vỏ. Đây là kiểu thiết kế thường chỉ thấy trong các dự án tàng hình chiến lược, nơi mỗi mm bề mặt đều phải được tối ưu để giảm phản xạ sóng radar. Vật thể trong video được gọi bằng cái tên tạm là GZX, dù chưa có bất kỳ cơ quan nào xác nhận chính thức. Một điểm gây tò mò đặc biệt nằm ở bề mặt dưới của máy bay. Khi nhìn từ góc quay thấp, phần bụng của nó phản chiếu ánh sáng yếu, tạo cảm giác như hòa lẫn với nền mây. Đây là kỹ thuật quen thuộc trong các dòng máy bay tàng hình hiện đại, sử dụng lớp phủ có khả năng làm giảm độ tương phản giữa máy bay và nền trời khi bị quan sát từ dưới lên. Điều này không chỉ khiến nó khó bị phát hiện bằng mắt thường, mà còn giúp giảm đáng kể tín hiệu hồng ngoại khi kết hợp với hệ thống ống xả được giấu kín trong thân. Việc luồng khí nóng được hướng chếch lên trên thay vì phả thẳng xuống cũng là một chi tiết kỹ thuật chỉ xuất hiện trên các thiết kế chú trọng giảm nhiệt lượng lộ ra. Điều đó cho thấy GZX không đơn thuần là một nguyên mẫu thử nghiệm mà có thể là nền tảng tấn công thực sự, được tinh chỉnh kỹ càng. Trong khung hình, chiếc máy bay vận hành một cách ổn định đến khó tin. Nó thực hiện một vòng bay lượn rộng, độ nghiêng thân rất nhẹ, chứng tỏ hệ thống điều khiển khí động đã được lập trình, thử nghiệm và tinh chỉnh kỹ. Thời lượng bay được cho là khoảng 40 phút, đủ để người quan sát phân tích các chuyển động nhỏ nhất của cấu trúc cánh. Không hề có rung lắc mạnh trong lúc đổi hướng, cũng không có hiện tượng lệch tâm khi tăng giảm độ cao, điều thường thấy ở các nguyên mẫu chưa hoàn thiện. Khi hạ cánh, nó sượt xuống đường băng một cách mượt mà, không tạo quỹ đạo lảo đảo nào, cho thấy cấu trúc khung và hệ thống điều khiển tự động đã đạt mức ổn định cao. Một mẫu thử nghiệm ở giai đoạn đầu hiếm khi thể hiện được mức độ ổn định như vậy. Thông tin từ truyền thông phương Tây thêm phần kịch tính khi cho rằng hình dáng của GZX có nhiều điểm tương đồng với các bản vẽ ý tưởng của Northrop Grumman, từng được nghiên cứu nhưng không trở thành sản phẩm thật. Thiết kế crank guide dạng cánh diều cong đặc trưng với phần gốc cánh dày và phần đầu cánh hạ thấp được xem là hình thái tối ưu cho tàng hình tầm xa. Việc Trung Quốc đưa cấu trúc này vào thực tế khiến nhiều chuyên gia đặt câu hỏi liệu họ đã thu thập được dữ liệu từ các chương trình cũ của Mỹ hay đơn giản là tự nghiên cứu và phát triển dựa trên nguyên lý tương tự. Dù thế nào, mức độ hoàn thiện của mẫu máy bay trong video cho thấy nó không còn ở giai đoạn mô hình mà đã bước vào vòng thử nghiệm bay thực sự. Trước đó một năm, ảnh vệ tinh chụp căn cứ Mã Lan từng xuất hiện trên báo chí quốc tế, ghi lại một vật thể có kích thước bất thường đang nằm trên sân đỗ. Dù góc chụp bị hạn chế, vẫn có thể thấy hình dạng tương tự GZX trong đoạn video gần đây. Một số chuyên gia phân tích ảnh vệ tinh cho rằng vật thể trong ảnh năm 2024 và vật thể trong video 2025 thực chất là cùng một nguyên mẫu, chỉ khác ở việc đã được tinh chỉnh khung vỏ và lớp phủ. Điều này củng cố nhận định rằng dự án này đã âm thầm phát triển ít nhất vài năm trước khi xuất hiện công khai. Ngoài hình dáng, việc GZX được thử nghiệm tại Mã Lan cũng là một tín hiệu quan trọng. Căn cứ này vốn được sử dụng để thử nghiệm các mẫu UAV tàng hình như GZ-11 trước đây, cùng các vũ khí chiến lược đòi hỏi không gian rộng và điều kiện bảo mật cao. Những chương trình quan trọng như máy bay trinh sát tầm cao, thiết bị lượn siêu vượt âm và máy bay cánh bay từng xuất hiện tại khu vực này. Sự xuất hiện của GZX vì thế không hề tình cờ. Nó cho thấy Trung Quốc đang phát triển một nền tảng có vai trò đặc thù, có khả năng gắn với chiến lược răn đe tầm xa. Không phải mọi loại UAV đều được đưa đến Mã Lan để thử nghiệm bay. Chỉ những dự án có tầm ảnh hưởng lớn, liên quan trực tiếp đến năng lực tác chiến chiến lược của quân đội Trung Quốc mới được ưu tiên sử dụng khu vực này. Việc GZX không có khoang kính buồng lái, không có các điểm nhô lên như anten hay cảm biến hướng lên trên cho thấy nó được thiết kế hoàn toàn cho tác chiến không người lái. Điều này cho phép không gian trong thân được tận dụng tối đa cho nhiên liệu, cảm biến hoặc khoang vũ khí. Một số nguồn tin bên ngoài đã dự đoán rằng khoang trong thân của GZX có thể đủ lớn để mang theo nhiều loại vũ khí tấn công khác nhau. Dù chưa có hình ảnh nào hé lộ cấu trúc bên trong, việc thân máy bay không bị chia cắt thành các khoang riêng biệt là dấu hiệu cho thấy nó được thiết kế theo tiêu chuẩn của máy bay tàng hình tầm xa, nơi mọi chi tiết phải phục vụ việc giảm diện tích phản xạ radar. GZX xuất hiện vào thời điểm Trung Quốc liên tục công bố các mẫu thiết kế mới như J-36, J-50 và các nền tảng tàng hình cỡ lớn khác, tạo thành một chuỗi phát triển liền mạch từ máy bay chiến đấu, máy bay trinh sát đến UAV tầm xa.
Những tiến bộ này cho thấy họ đã đạt tới mức độ tự chủ đáng kể trong cả thiết kế, vật liệu lẫn công nghệ tàng hình. Sự xuất hiện của GZX vì thế có thể là bước tiếp theo trong chiến lược mở rộng khả năng tác chiến tầm xa và củng cố vị thế trong cuộc cạnh tranh công nghệ quân sự tại khu vực. Với đoạn video ngắn ngủi này, câu hỏi lớn nhất được đặt ra là GZX đang được phát triển cho nhiệm vụ gì? Một máy bay tàng hình không người lái với cấu trúc hoàn thiện như thế khó có khả năng chỉ phục vụ thử nghiệm khí động học. Việc lựa chọn Mã Lan, việc giữ bí mật tuyệt đối và việc không công bố bất kỳ thông tin nào kèm theo cho thấy đây là một nền tảng có tính chiến lược. Tuy nhiên, để trả lời chính xác, cần phân tích sâu hơn về yếu tố vũ khí, cảm biến và cách nó được tích hợp vào chiến lược tác chiến tổng thể. Phản ứng của truyền thông Mỹ và châu Á đối với sự xuất hiện của GZX cho thấy mức độ nghiêm trọng mà các chuyên gia đánh giá về mẫu máy bay này. The Wall Street là trang đầu tiên đăng tải thông tin và lập tức nhấn mạnh rằng đây không phải là một nguyên mẫu nhỏ lẻ, càng không phải dự án thử nghiệm tạm bợ. Họ cho rằng cấu trúc cánh bay liền khối của GZX có nhiều điểm tương đồng với các thiết kế thuộc lớp chiến lược, đặc biệt là dạng cánh bay toàn thân vốn chỉ dành cho những máy bay có khả năng tấn công tầm xa và cần mức độ tàng hình cao. Cách họ miêu tả cho thấy một nỗi bất an đang lan rộng trong giới phân tích quân sự phương Tây, bởi mỗi khi một nền tảng UAV tàng hình cỡ lớn xuất hiện, nó thường đồng nghĩa với những thay đổi đáng kể trong cán cân sức mạnh khu vực. Asia Times tiếp tục đẩy sự chú ý lên cao khi nhận định GZX có thể làm thay đổi mức độ rủi ro chiến lược trên Thái Bình Dương. Họ so sánh GZX với GZ-11 Sapshot, một mẫu UAV tàng hình tác chiến đã công khai trước đó. GZ-11 chỉ có sải cánh 14 m và được xếp vào nhóm chiến thuật, tức phạm vi hoạt động hạn chế và chủ yếu phục vụ các nhiệm vụ đột kích hoặc hỗ trợ. Trong khi đó, GZX sở hữu kích thước lớn hơn nhiều và có thể đảm nhận vai trò chiến lược, tức không chỉ tấn công mục tiêu tầm trung mà còn có thể thực hiện các phi vụ đường dài, theo dõi mục tiêu nhiều giờ, mang khối lượng lớn vũ khí, thậm chí tạo áp lực liên tục lên các tuyến phòng thủ của đối phương. Một nền tảng như vậy sẽ đồng nghĩa với việc Trung Quốc bổ sung thêm một tầng năng lực hoàn toàn mới mà trước đây họ chưa công khai sở hữu. So với các quốc gia khác trong khu vực châu Á, việc một hệ thống không người lái có phạm vi tác chiến rộng như vậy xuất hiện khiến cán cân trong khu vực thay đổi theo hướng bất lợi cho các nước đồng minh của Mỹ. Điểm gây chú ý nhất nằm ở so sánh giữa GZX và dòng máy bay ném bom tàng hình B-21 Raider của Mỹ. B-21 là sản phẩm chiến lược quan trọng bậc nhất của Mỹ, được đầu tư hàng chục tỷ đô la, phát triển bởi Northrop Grumman và chỉ vừa thực hiện chuyến bay đầu tiên vào năm 2023. Tuy nhiên, B-21 là máy bay có người lái đòi hỏi chi phí sản xuất, huấn luyện, vận hành và bảo trì rất lớn. Ngược lại, GZX là máy bay không người lái, cấu trúc đơn giản hơn nhiều so với một nền tảng có buồng lái và hệ thống hỗ trợ phi công. Điều này cho phép Trung Quốc lý thuyết hóa khả năng sản xuất GZX với số lượng lớn, tạo ra lợi thế về mật độ triển khai. Một số nhà phân tích phương Tây đã cảnh báo rằng một phi đội gồm nhiều UAV tàng hình cỡ lớn có thể gây sức ép chiến lược ngang bằng hoặc thậm chí vượt xa một số lượng nhỏ máy bay ném bom truyền thống. Đây chính là điểm khiến Mỹ phải đặc biệt chú ý. Thay vì tập trung vào một loại phi cơ duy nhất, Trung Quốc có thể theo đuổi chiến lược bão hòa bằng số lượng UAV, gây khó khăn cho các hệ thống phòng thủ của đối phương. Economic Times cũng đưa ra một góc nhìn khác. Họ nhấn mạnh chuyến bay đầu tiên của GZX xác nhận khả năng đa nhiệm của mẫu UAV này. Một nền tảng có thể thực hiện nhiệm vụ trinh sát tầm cao, thu thập hình ảnh, giám sát mục tiêu trong thời gian dài, sau đó chuyển sang vai trò tấn công chính xác bằng vũ khí dẫn đường là điều mà các hệ thống có người lái khó thực hiện liên tục. Khi kết hợp GZX với vũ khí siêu vượt âm hoặc tên lửa hành trình phóng từ trên không, nó có thể trở thành mối đe dọa thực sự đối với các căn cứ, tàu chiến và điểm đặt radar của Mỹ tại tiền tuyến. Tầm hoạt động rộng cho phép GZX duy trì lần hiện diện liên tục và đánh vào các mục tiêu nhạy cảm trong khu vực mà không cần tiếp nhiên liệu hay nghỉ ngơi như máy bay có người lái. Một điểm khác biệt rõ ràng giữa UAV chiến lược và máy bay có người lái nằm ở giới hạn chịu đựng. Phi công luôn phải đối mặt với mệt mỏi, giới hạn trọng lực và điều kiện chuyến bay kéo dài. Trong khi đó, GZX không có những ràng buộc này. Nó có thể bay hàng chục giờ, duy trì các vòng tuần tra dài ngày hoặc bay sâu vào lãnh thổ đối phương mà không cần lo lắng đến khả năng hồi phục của phi công. Khi được trang bị trí tuệ nhân tạo và các thuật toán điều hướng tự động, nó có thể đưa ra các quyết định bay tối ưu để tránh vùng nguy hiểm mà con người khó phát hiện trong thời gian thực. Điều này tạo ra một lợi thế lớn trong chiến tranh hiện đại, nơi tốc độ phản ứng và khả năng xử lý thông tin là yếu tố sống còn. Ngoài vai trò tấn công, GZX còn có thể đóng vai trò liên kết trong chiến tranh mạng lưới của quân đội Trung Quốc. Với khả năng gắn các cụm cảm biến tầm xa, nó có thể trở thành mắt thần theo dõi các mục tiêu lớn như tàu sân bay, tàu khu trục hoặc các hệ thống phòng thủ ven biển. Nó có thể đóng vai trò truyền tiếp dữ liệu, cung cấp tọa độ thời gian thực cho tên lửa đạn đạo tầm xa hoặc tên lửa chống hạm siêu vượt âm. Khi kết hợp với các loại vũ khí như tên lửa DF-21D hoặc DF-26, GZX có thể giúp việc khóa mục tiêu chính xác hơn, giảm độ sai lệch trong quá trình dẫn đường. Chỉ riêng khả năng này cũng đã khiến Mỹ đặc biệt lo ngại, bởi nó có thể làm giảm hiệu quả phòng thủ của các nhóm tàu sân bay, vốn là trụ cột sức mạnh của Hải quân Mỹ tại Thái Bình Dương. Truyền thông Trung Quốc phủ nhận việc GZX là phiên bản không người lái của máy bay ném bom chiến lược H-20, nhưng sự tương đồng giữa hai nền tảng khiến nhiều người đặt câu hỏi.
H-20 được xác nhận có tầm bay hơn 10.000 km và tải trọng vũ khí trên 20 tấn. Dù chưa từng bay thử công khai, H-20 được xem là quân bài chiến lược của Trung Quốc nhằm tăng khả năng tấn công ở tầm xa. GZX với vai trò không người lái có thể hoạt động như cánh tay mở rộng của H-20, duy trì hiện diện lâu dài, theo dõi mục tiêu, mở đường hoặc tấn công trước để tạo khoảng trống cho lực lượng chiến lược. Hai nền tảng này bổ sung cho nhau theo cách mà nhiều chuyên gia mô tả là một cấu trúc tác chiến hoàn chỉnh. H-20 đảm nhiệm nhiệm vụ tấn công chiến lược, còn GZX làm nhiệm vụ áp chế, hỗ trợ và gây nhiễu hệ thống phòng thủ đối phương. Trung Quốc trong 2 năm gần đây liên tục ra mắt các mẫu máy bay tàng hình, từ chiến đấu cơ cho đến UAV cỡ lớn. Sự xuất hiện liên tiếp của chúng cho thấy một chu trình phát triển công nghệ đã khép kín, từ thiết kế, chế tạo, thử nghiệm cho đến triển khai thực tế. GZX được xem là dấu hiệu rõ ràng nhất của việc Trung Quốc đã làm chủ lĩnh vực UAV tàng hình chiến lược, điều mà chỉ một vài cường quốc trên thế giới có thể làm được. Nhìn từ góc độ chiến lược, việc GZX xuất hiện không chỉ là một bước tiến công nghệ, mà còn gửi một thông điệp mạnh mẽ rằng cuộc đua vũ khí thế hệ mới tại Thái Bình Dương đang bước vào giai đoạn căng thẳng hơn. Mỗi quốc gia trong khu vực đều buộc phải tính toán lại hệ thống phòng thủ của mình để đáp ứng với sự thay đổi này. GZX không chỉ là một chiếc máy bay không người lái, nó là tín hiệu cho thấy một phương thức tác chiến mới đang hình thành, nơi các nền tảng tàng hình, tự động và dài hơi sẽ đóng vai trò chủ đạo. Câu hỏi được nhiều chuyên gia quân sự đặt ra là liệu GZX có phải phiên bản không người lái của H-20 hay không? Truyền thông Trung Quốc đã nhiều lần phủ nhận điều này, nhưng sự phủ nhận ấy lại không xóa được những nghi vấn về mối liên hệ kỹ thuật giữa hai chương trình. H-20 theo những thông tin đã từng được hé lộ là máy bay ném bom chiến lược tầm xa đầu tiên của Trung Quốc, sử dụng bố cục cánh bay liền khối tương tự các mẫu máy bay tàng hình hiện đại. Nó được cho là có tầm bay trên 10.000 km và tải trọng vũ khí trên 20 tấn, với khả năng mang cả vũ khí dẫn đường thông thường lẫn vũ khí chiến lược. GZX, dù nhỏ hơn và là nền tảng không người lái, lại có sự tương đồng kỳ lạ về hình dạng tổng thể, tỷ lệ cánh và cấu trúc bề mặt. Điều này khiến nhiều nhà phân tích tin rằng hai dự án dù khác mục tiêu nhưng có thể chia sẻ một phần công nghệ khung thân và vật liệu tàng hình. H-20 được phát triển bởi tập đoàn hàng không Tean và đã được xác nhận bắt đầu nghiên cứu từ năm 2016. Tuy vậy, đến nay không có bất kỳ chuyến bay công khai nào. Điều này khiến nhiều người suy đoán rằng đơn vị phát triển đã gặp phải các vấn đề kỹ thuật phức tạp, đặc biệt trong các lĩnh vực như điều khiển khí động học, khả năng giảm phản xạ radar ở góc đa hướng và kiểm soát dấu hiệu hồng ngoại. Những thách thức này cũng từng khiến các dự án máy bay tàng hình cánh bay ở nhiều quốc gia phải mất hàng chục năm để hoàn thiện. Do đó, việc một mẫu máy bay không người lái như GZX xuất hiện trước H-20 là điều dễ hiểu. Một nền tảng không người lái có thể chịu rủi ro cao hơn trong thử nghiệm, không chịu ràng buộc bởi yếu tố an toàn của phi công và có thể được thử nghiệm thường xuyên hơn. Điều này dẫn đến giả thuyết rằng GZX có thể đóng vai trò làm nền tảng thử nghiệm cho một số công nghệ sẽ được áp dụng cho H-20. Các yếu tố như vật liệu tàng hình, lớp phủ đa lớp phản xạ ánh sáng, kết cấu cánh liền khối và hệ thống điều hướng tự động đều có thể được kiểm tra thực tế thông qua GZX trước khi được tích hợp vào máy bay ném bom chiến lược hoàn thiện. Điều này không có nghĩa GZX là bản sao thu nhỏ của H-20, mà là một nền tảng song hành, hỗ trợ và bổ sung cho chương trình chiến lược lớn hơn của Trung Quốc. Nếu H-20 là vũ khí mang tính răn đe chiến lược, GZX sẽ là công cụ duy trì sự hiện diện và áp lực dài hạn trên các khu vực nhạy cảm. Cách kết hợp này tạo nên một hệ thống tấn công theo lớp, nơi mỗi loại máy bay đảm nhiệm một vai trò khác nhau. Một điểm đáng chú ý khác là sự linh hoạt trong cấu trúc nhiệm vụ của GZX. Một máy bay không người lái có kích thước lớn như vậy không bị giới hạn ở nhiệm vụ tấn công mà có thể đảm nhận nhiều vai trò khác nhau tùy theo cấu hình, bao gồm trinh sát, giám sát, tác chiến điện tử hoặc làm máy bay mồi nhử tàng hình. Với khoang trong thân rất rộng, GZX có khả năng mang theo nhiều cụm cảm biến lớn phục vụ cho giám sát tầm xa. Điều này khiến nó trở thành một phần quan trọng trong chiến lược chiến tranh thông tin mà quân đội Trung Quốc đang theo đuổi, nơi dữ liệu thời gian thực đóng vai trò quyết định trong khả năng phản ứng và điều phối lực lượng. Ngoài ra, GZX có thể được triển khai theo mô hình bầy đàn, tức kết hợp với nhiều UAV khác để thực hiện cùng lúc nhiều nhiệm vụ, từ gây nhiễu radar, thu hút hỏa lực phòng không, cho đến tấn công chính xác vào các mục tiêu ưu tiên cao. Trí tuệ nhân tạo đóng vai trò điều phối nhóm, phân chia nhiệm vụ và điều chỉnh đường bay linh hoạt theo tình huống. Điều đặc biệt ở GZX là khả năng duy trì nhiệm vụ trong thời gian dài nhờ không có phi công. Những phi vụ tầm xa vốn là thách thức lớn đối với máy bay có người lái, nhưng với UAV cỡ lớn, điều này hoàn toàn có thể thực hiện. Các nền tảng như GZX không chịu tác động của mệt mỏi và giới hạn cơ thể. Điều này giúp nó có thể liên tục thực hiện những vòng tuần tra hàng nghìn km hoặc theo dõi mục tiêu trong hàng chục giờ. Trong bối cảnh cạnh tranh chiến lược ngày càng căng thẳng tại Thái Bình Dương, sự xuất hiện của GZX khiến nhiều quốc gia trong khu vực phải xem xét lại cấu trúc phòng thủ của mình. Nhật Bản, Hàn Quốc và Australia đều đang đầu tư mạnh vào các hệ thống radar tần số thấp. Loại radar có khả năng phát hiện tốt hơn các máy bay tàng hình cỡ lớn. Tuy nhiên, ngay cả với các hệ thống radar này, việc theo dõi liên tục một nền tảng có thiết kế khí động học tối ưu và có thể thay đổi chữ ký radar bằng việc điều chỉnh góc bay vẫn là điều đầy thách thức. Sự hình thành của một lớp UAV tàng hình chiến lược như GZX làm gia tăng áp lực lên các điểm trọng yếu trong khu vực, từ căn cứ quân sự đến tuyến vận tải biển.
Các chuyên gia cũng đề cập đến khả năng GZX được tích hợp công nghệ giảm âm thanh, giúp nó giảm tiếng ồn trong quá trình bay ở độ cao thấp. Dù chưa có bằng chứng rõ ràng, nhưng việc Trung Quốc nghiên cứu các công nghệ giảm âm để hỗ trợ cho tác chiến bí mật là điều đã được nhắc đến trong nhiều báo cáo. Nếu GZX thực sự có khả năng này, nó có thể đột nhập vào những khu vực phòng thủ dày đặc mà không bị phát hiện bằng cảm biến âm thanh. Đây là một lợi thế lớn trong những nhiệm vụ tấn công bất ngờ hoặc mở đường cho các lực lượng khác. Từ góc độ học thuyết chiến tranh, GZX làm rõ xu hướng chuyển dịch từ các nền tảng chiến lược nặng nề sang các hệ thống không người lái linh hoạt hơn. Trong một cuộc xung đột tương lai, việc sử dụng UAV tàng hình cỡ lớn như GZX có thể giảm thiểu rủi ro cho con người, đồng thời cho phép triển khai nhiều nền tảng cùng lúc mà không cần lo lắng về yếu tố nhân lực. Đây là một hướng đi đang được nhiều cường quốc theo đuổi, nhưng Trung Quốc có vẻ đang đi nhanh hơn dự đoán của nhiều chuyên gia. Chiến lược này cũng củng cố vai trò của Trung Quốc trong những khu vực tranh chấp trên biển. Một nền tảng có khả năng bay lâu, mang tải trọng lớn và vận hành hoàn toàn bí mật như GZX sẽ khiến các đối thủ phải liên tục duy trì cảnh giác, tiêu tốn tài nguyên để theo dõi và buộc phải điều chỉnh chiến thuật phòng thủ. Điều này tạo ra một dạng áp lực tâm lý và chiến thuật rất đặc biệt, một dạng chiến tranh mà ngay cả khi không tấn công, chỉ sự hiện diện của nó cũng đủ để tạo rủi ro cho đối phương. GZX là một minh chứng cho thấy cuộc đua công nghệ quân sự đang diễn ra nhanh hơn nhiều so với tưởng tượng. Những câu hỏi quan trọng như liệu nó có mang được vũ khí chiến lược, liệu nó có khả năng phối hợp toàn diện với H-20 và liệu Trung Quốc đã sẵn sàng đưa nó vào sản xuất hàng loạt hay chưa vẫn còn bỏ ngỏ. Tuy nhiên, điều chắc chắn là sự xuất hiện của GZX đã đặt ra một bài toán mới cho các quốc gia có liên quan và mở ra một giai đoạn cạnh tranh công nghệ gay gắt hơn tại Thái Bình Dương. Sự xuất hiện của GZX tại căn cứ Mã Lan không chỉ đơn thuần là việc một mẫu máy bay mới được thử nghiệm, nó là dấu hiệu cho thấy cuộc đua vũ khí tàng hình trên thế giới đang bước sang một giai đoạn hoàn toàn khác. Trong nhiều năm, các quốc gia tập trung vào máy bay chiến đấu thế hệ mới và máy bay ném bom chiến lược có người lái, nhưng sự phát triển mạnh mẽ của các nền tảng không người lái tầm xa đã thay đổi hoàn toàn cách tiếp cận. GZX là minh chứng rõ ràng nhất cho điều đó. Một chiếc máy bay có hình dáng tinh giản nhưng được thiết kế chính xác đến từng đường cong, mang trên mình một triết lý chiến tranh mới, nơi tự động hóa, trí tuệ nhân tạo và khả năng tàng hình làm nền tảng cho mọi hoạt động tác chiến. GZX có thể chỉ là một nguyên mẫu trong giai đoạn thử nghiệm, nhưng mức độ hoàn thiện của nó cho thấy dự án đã trải qua một quá trình phát triển kéo dài và có lộ trình rõ ràng. Việc Trung Quốc thử nghiệm nó tại Mã Lan, nơi chỉ dành cho những chương trình tối mật nhất, chứng minh rằng đây không phải là một dự án mang tính trình diễn. Ngược lại, nó có thể đã nằm trong kế hoạch tích hợp vào cấu trúc chiến tranh tầm xa của nước này. GZX không cần phải là phiên bản không người lái của H-20 để trở nên nguy hiểm. Chỉ cần nó đảm nhiệm vai trò duy trì hiện diện, theo dõi mục tiêu trong thời gian dài, mở đường cho lực lượng chiến lược hoặc hỗ trợ dẫn đường cho tên lửa tầm xa, nó đã tạo ra một lớp áp lực hoàn toàn mới đối với bất kỳ đối thủ nào. Những câu hỏi xoay quanh GZX vẫn còn rất nhiều. Nó mang được loại vũ khí nào, khả năng tàng hình thật sự hiệu quả đến đâu, mức độ tự động hóa có cho phép nó tự đưa ra quyết định tấn công hay không. Nhưng chính sự mơ hồ đó lại làm cho GZX trở nên đáng sợ hơn. Trong chiến tranh hiện đại, đôi khi chỉ cần một nền tảng không xác định được khả năng thật sự cũng đủ khiến đối phương phải mở rộng ngân sách, điều chỉnh hệ thống phòng thủ và thay đổi chiến lược. GZX đang tạo ra một hiệu ứng như vậy. Nó có thể chưa phải là một vũ khí hoàn thiện, nhưng nó đã trở thành một phần tác động đến tâm lý chiến lược trong khu vực. Nhìn rộng ra, GZX phản ánh một sự thay đổi trong tư duy quân sự. Không còn chỉ dựa vào những nền tảng nặng nề, tốn kém và phụ thuộc vào phi công, chiến tranh tương lai sẽ dựa vào những hệ thống tự động, cơ động, có khả năng hoạt động độc lập trong mọi điều kiện. GZX chỉ là bước đầu của xu hướng ấy. Trong những năm tới, có thể sẽ còn nhiều phiên bản nâng cấp, nhiều biến thể khác nhau, và mỗi lần như vậy, sự cân bằng quân sự tại Thái Bình Dương lại thay đổi thêm một chút. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những phân tích sâu hơn về các loại vũ khí tàng hình, công nghệ quân sự mới hoặc các chương trình tuyệt mật đang định hình tương lai chiến tranh, đừng quên đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới. Sự ủng hộ của bạn là động lực giúp chúng tôi tiếp tục khám phá những bí mật mà thế giới luôn cố gắng che giấu đằng sau lớp màn công nghệ.